Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Sài Gòn HD. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một chiếc âm ly mới QM. Chúng ta sẽ thực hiện sound test trên chiếc âm ly này để xem nó mang lại chất âm như thế nào cùng với khả năng phối ghép loa của nó. Đầu tiên chúng ta sẽ phối ghép cùng với một bộ loa Buxell Clip RB 500mm 2 la mã, một thương hiệu loa đến từ Mỹ. Đây là bộ loa phù hợp với những không gian nhỏ gọn. Hãy yêu nhiều người em tôi, xin gửi em một lời chào, một lời thương, một lời yêu lần cuối cùng. Này em ơi,
was me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I'm trying to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out of that town where nothing ever happened? It's no secret that the both of us are running out of time. So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I'm trying to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart Tiếp theo chúng ta sẽ phối ghép với đôi loa cột cũng đến từ nhà clip RB6000F.
ta lành mà leo mãi không qua được vách sầu. Ta tìm một tiếng yêu thấy toàn là sầu đau. Ước vọng ngày thơ ấu chưa xin được chút nào. Suốt đời còn ước ao khát vọng còn câu cào. Ôi thôi đời ta vung vĩ trong cơn buồn phiền. Ta xin tháng ngày rồi bình yên. Ô hay tại sao ta sống chốn này quay cuồng mãi hoài có gì có một lần mất mát mới thương người đơn độc. Có oan mình đơn đau mới hiểu được tình yêu. Qua dòng dài mưa tuyết mới vui ngày nắng về
No, we ain't kids no more.